Ở bên ngoài em thấy vui buồn, chẳng có anh thì em yêu thương. Đêm hôm nay em muốn mình chia tay, đôi môi mơn thay thế anh luôn quen. Từng tình đôi áo, đôi cả giấc mơ, đôi người kế bên lo cho em tháng ngày em liền. Đôi từng khoảnh khắc, đôi ngàn phút giây, để rồi chốn đây đau thương anh nhận lấy. Giờ người bên anh ngọt ngào đắm say, còn lại đắm tay đang theo dấu anh người rồi. Vì điều vỡ nát, tình mình không tan, nhiều người thứ hai sẽ yêu em mãi mãi. Từng tình đôi áo, đôi cả giấc mơ, đôi người kế bên lo cho em tháng ngày em liền. Đôi từng khoảnh khắc, đôi ngàn phút giây, để rồi chốn đây đau thương anh nhận lấy. Giờ người bên anh ngọt ngào đắm say, còn lại đắm tay đang theo dấu anh người trốn. Khi điểm vỡ nát, tình mình cũng tan, nhiều người thứ hai sẽ yêu em mãi mãi. Ở bên ngoài em thấy vui buồn, chẳng có anh thì em yêu thương. Đêm hôm nay em muốn mình chia tay, đôi môi mơn thay thế anh luôn quen. Đôi tình đôi áo, đôi cả giấc mơ, đôi người kế bên lo cho em tháng ngày em liền. Đôi từng khoảnh khắc, đôi ngàn phút giây, để rồi chốn đây đau thương anh nhận lấy. Giờ người bên anh ngọt ngào đắm say, còn lại đắm tay đang theo dấu anh người trốn. Kỷ niệm vỡ nát, tình mình không tan, nhiều người thứ hai sẽ yêu em mãi mãi. Đôi tình đôi áo, đôi cả giấc mơ, đôi người kế bên lo cho em tháng ngày em liền. Đôi từng khoảnh khắc, đôi ngàn phút giây, để rồi chốn đây đau thương anh nhận lấy. Giờ người bên anh ngọt ngào đắm say, còn lại đắm tay đang theo dấu anh người trốn. Kỷ niệm vỡ nát, tình mình cũng tan, nhiều người thứ hai sẽ yêu em mãi mãi. Các bạn trên sao thoải mái, chúa ngọt, chạy nhanh, chạy vui cùng nó. Welcome to the Quick Start Guide for setting up your first ad campaign with TikTok Ads Manager. If you haven't created your ad video yet, do that before you do this. And be sure to check out our Creative Center for inspiration and assistance. Alright, let's get your campaign up and running step by step. Start by clicking Create an Ad on the TikTok Ads Manager dashboard. Next, you'll select an advertising objective. This helps us figure out the best way to deliver your campaign. If you want to drive awareness, pick Reach. Generate new leads, choose Lead Generation. And if you're looking to increase online sales on your own website, select Website Conversions. Now we'll define your settings to help fine-tune your campaign. First, type in a campaign name. It's just for internal use, so no stress. Go ahead and leave all the other settings on this page off this time around. Yes, even keep campaign budget at no limit. You'll set a daily ad group budget soon to give you more control. Now you'll create a name for your ad group. This one's just to help you stay organized, whether you're running one ad or a bunch of them. If you've created a pixel aimed at your objective, now's the time to select it. Some objectives may have optimization events. For web conversion, we suggest starting with Add to Cart. For lead generation, Submit Form, Click Button, and View Content are among the popular options. And for awareness, direct traffic to either your website or app. Regardless of your goal, your next step is to pick Select Placement and check the TikTok box.